Mặc áo vào rừng thì có điểm muội. Hít phòng sân tim. Hít tròn tròn. Quýt. Sáng em làm mà quanh quanh ở nhà đấy nhé. Vâng ạ. Anh đi lên núi anh hái quả ấy. À vâng. Anh làm quanh quanh nhà. Nếu mà có thấy mẹ xuống mẹ câu hỏi truyền long thì đừng có cho nhé. Vâng. Bởi vì mỗi thời gian này mẹ đang chắc là cờ bạc online gì đấy. Sáng anh điên thì không thấy mẹ nghe này đâu. Anh đi lên rừng hái quả thì anh ghé vào nhà xem là có ở nhà không hay là nên đó đi chơi. Thôi anh đi luôn. Mang nước đi vào chưa? Đây ở trong này. Anh đi sớm. Biết ở nhà nhé. Quýt nghịch lắm, phòng lớn là nghịch. Quýt ạ, quýt. Ở đây mà. Mình cũng biết một tên quýt à? Đâu về đây để cái nào không đây. Làm nào. Nghịch khỏe quá em ạ. Vâng. Mẹ ở nhà nhé, vào trong vườn thầy cô Sa làm vườn nhé. Lúc nào lớn mới đi theo được nhé, đi theo lên đồi được nhé, nghe biết chưa? Ừ? Xinh đấy. Trời ơi, để quýt ơi. Đi với mẹ chồng đi, để ta đi làm à? Đây mẹ chồng đây này. Đi theo à? Anh đi làm. Vâng ạ. Anh Nam ơi, anh cho em đi theo với. Thôi, đi đến đồi xa lắm, em ở nhà là quanh quanh ở vườn đấy. Em cùng vẫn lên đồi. Em muốn đi tôi thì hôm nào em đi. Hôm nay mấy hôm trước trời vừa mưa xong tường đều trơn lắm. Em ở nhà nhưng mà mấy hôm nữa Em đi đồi này với em toàn lắm. mấy hôm nữa đường khô giáo rồi này đi. Mất rồi. Vào đây quýt đây. Vào đây. Quýt. Nào đi theo chị xem nào. Bác sao mà đáng yêu thế nhỉ. Đơn giản nhá. Gọi là cố lên nào. Rồi, giỏi quá.
Em mà. Vào đây, quýt. Ở nhà thôi nhá. Vào đây đi. Nào, quýt không nghịch nào. Nào, quýt không nghịch. Ra đây. Nào, quýt ra ngoài nào. Nào, quýt. Đây kia đi em. Nghịch thích à? Nào, ra kia. Ra chị làm việc chứ. Để kiếm tiền chứ. Kiếm tiền mua sữa cho em chứ. Em nghịch thế nhỉ? Ra đây đi. Quýt đâu rồi nhỉ? Quýt. Em đâu rồi? Ở đây à? Người ta đang hái rau mà. Nghịch thế. Mày đi vào với mẹ đi. Ở đây làm gì? Nghịch quá. Nào. Ở ra mới làm được chứ. Quýt. Sao?
Quýt quýt quýt, đây mà, đây mà, quýt quýt quýt, quýt quýt. Này rau cho lợn nha. Ăn đi. Nhà nha, chị đi bán rau nha, ngoan nha.
rau da này sai khá là nhiều, không biết là chín chưa. Nhưng mà cây rau da này chín rồi thì mình đỡ phải đi tìm ở dãy núi bên kia, đỡ phải đi xa. Ăn thử xem chín chưa. Ngọt lắm. Cây này chín rồi, may quá. Mình đỡ phải sang cánh rừng bên kia để tìm. Cảnh này xa khá là nhiều.
Thế là đã sắp đầy rồi à? Hôm nay vắng khách quá, chắc là mình sẽ bán sao. Không không muốn mà. Đếm xem bao nhiêu mỡ. Cháu bán Hôm nay trên này cháu chưa không mỡ đúng có không? đâu. Em bán theo cân này. Vâng ạ. Bao Cháu tiền? cân cũng được. Bao tiền cân nữa? Không mua được bao nhiêu ạ? Cô cứ đặt ra này, ra xong rồi xuống sau. Đây. Vâng. Rau hôm nay đẹp lắm cô ạ. Tốt nhỉ. Vâng. Đây cho mình cân. 3,5 cân. Cô ơi 3,5 cân ạ. Vâng, 3,5 cân à? Một cân này con cả cháu con không? 1 cân 20.000 đi. 20.000. 3 cân rưỡi sẽ có được 70.000. Vâng. Tôi xin ạ. Cảm ơn cô nhé, có thể đấy. Đấy, hôm qua mình bảo nó về nó cũng không về đâu. Không biết là nó dự tính như thế nào, bảo lên công việc ở trên thành phố để xem nó làm như thế nào mà gọi điện nó cũng không về. Thật đấy. Ừ, mình chắc phải xuống chỗ con bé xem như thế nào. Xem nó dự tính là nó đi lên đấy làm thành công hay là nó nhất quyết là nó ở vùng quê này để nó lên đồi lên núi làm công việc làm như vậy mà nó không chịu đi. Hôm trước nó cũng có hỏi mình là mẹ bán ngôi nhà ở dưới thành phố rồi không. Nó nghi ngờ mình là chơi bời thua tha cái gì gì đó. Mình bảo là mình không, nhưng mà nó vẫn nghi ngờ là mình bán ngôi nhà rồi. Mình sẽ không cho nó biết là mình bán ngôi nhà. Dạo này mình cũng thua tha hơn nhiều bởi vì nó biết là vi phạm pháp luật, mình chơi bời như thế này ấy. Mình sẽ không cho nó biết nữa bởi vì nó cũng đi làm xa, nó cũng không có thể là nó biết được bởi vì ngôi nhà của mình ở dưới mình sẽ là điều kiện. Mình cũng đang giấu và không cho nó biết bởi vì mình vi phạm pháp luật như thế này. Nhưng mà 2-3 ngày nữa mình phải trả một số tiền rất là lớn, không cho nó biết thì cũng không được bởi vì số tiền này lớn mình không biết là lấy ở đâu ra được, không biết là làm thế nào được. Sổ đất với lại sổ nhà của con bé mình đang cầm, nếu mà cần thiết lắm mình bán nhà bên này đi thì chắc là thằng Nam nó cũng không biết đâu. Cuối cùng lắm mà chắc là mình cũng phải bán bên ngôi nhà bên này bởi vì thằng Nam nó cũng đi làm xa, nó cũng hằng hay về đều. Vậy thôi mình cứ kệ vậy đã, mình đi xuống nhà con bé xem, rồi chắc là để thăm dò xem thằng Nam nó có biết là mình nợ nần số tiền khá lớn như thế này không. Để mình thăm dò xem, chắc là cũng không biết đâu. Mình thử đấy xem thằng Nam như thế nào, chắc nó đoán già đoán non vậy thôi, chắc nó cũng không biết đâu. Mình đi xuống đấy xem nó
Để gửi mất rồi. Tiếc quá, hôm nay không lấy được hết cây này, để lần sau đến lấy vậy. Chín ngọt lắm. Cây này cũng còn khá là nhiều quả ấy. Chắc phải lấy được 2-3 lần nữa thì mới hết quả. Này mình tạm thời lấy bằng này. Cái ổi này bé quá. Chắc lần sau mình đi rừng đi núi mình phải mang cái ổi to hơn. Lần sau mình sẽ rủ cô ấy đi theo để lấy. Mà nếu mà hôm nay có 2 người chắc là lấy được nhiều lắm đấy. Về đi. Rồi, quýt. Đâu. Nào, đi về đi.
Thôi mà. Nào, xuống đây, xuống đây. Đây, chị mở cửa nha. Rồi cho dẫn con đi ra ngoài đường chơi thế. Xong rồi cho dẫn con ra ngoài đường đó nha. Trường khá trưa muộn rồi mà anh Nam vẫn chưa thấy đi làm về. Trời cũng nắng lên rồi. Đến giờ trưa rồi. Giờ mình sẽ rửa chân tay và vào bếp nấu cơm để chờ anh Nam. Quýt quýt ơi, quýt quýt em sáng nay ở nhà có ngoan không? Quýt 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 quýt. Trời nay khá là nóng. Nam ơi, Nam, Dạ, Nam đi đâu rồi cháu? dạ anh Nam đi làm rồi cô ạ. Thế à? Vâng. Nam nó xuống thành phố làm à cháu? Dạ, không ạ, hôm nay anh Nam lên rồi cô ạ. Ấy, từ hôm qua cô bảo nó về nó không nghe à? Cái việc này cháu không biết đâu ạ. Vậy có mời cô ngồi ạ. Dạ, sáng nay anh Nam bảo là anh không về thành phố làm đâu cô ạ. Dạ, cháu mời cô cũng biết. Cứ để đấy cho cô. Không biết tại sao như thế nào mà hai đứa bảo nhau, cô bảo mà không đứa nào nghe cô à? Mà không biết thằng Nam dạo này nó thế nào mà nó bướng vậy. Mà cô bảo nó cũng chẳng nghe. Công việc trên thành phố thì nhàn nhã, không đi làm. Cứ thích về chỗ nông thôn hẻo lánh này để lên đồi lên núi làm gì. Lên đồi lên núi nó cũng vất vả lắm đấy chứ. Công việc thì ổn định không chịu làm. Dạ, hôm qua cháu cũng có bảo anh Nam bảo anh ấy lên thành phố làm, nhưng mà anh bảo là nhất quyết anh không lên thành phố làm đâu cô ạ. Là thời gian này cháu thấy anh Nam suy nghĩ nhiều lắm. Suy nghĩ cái gì mà suy nghĩ? Thế cháu không bảo được hàng Nam à? Công việc trên dưới thành phố làm việc nhàn nhã như vậy lại không làm, về nhà lên đồi lên núi như thế này nó vất vả lắm chứ. Mà làm gì ra được tiền, làm gì kiếm ra tiền đâu mà nó không chịu đi làm. Hai đứa phải bảo ban nhau mà làm ăn đi chứ. Ở nhà với nhau như thế này kiếm đâu ra để tiền nong mà tiêu hàng ngày. Dạ thưa cô, cháu cũng đã thuyết phục anh đấy rất nhiều lần rồi cô ạ, nhưng mà anh đấy cũng không nghe đâu. Anh đấy cũng bảo là nhất quyết không về thành phố làm đâu cô ạ. Được rồi. Hôm nay cô sẽ ngồi ở đây cô chờ để nó về để cô xem là nó giải thích với cô như thế nào. Cô ơi, cũng chưa muộn rồi, hay là để cháu xuống bếp nấu cơm, để lát nữa anh Nam về cả cô cùng cháu ăn cơm ạ. Không phải nấu cơm đâu, cô ngồi đây cô chờ xem thằng Nam về giải thích với cô như thế nào. Dạ nhưng mà trời cũng chưa muộn rồi, thôi cứ nấu cơm để ăn cô ạ. Thôi cháu không phải làm đâu. Đấy,
Giờ này chưa thấy nó về. Anh Nam rồi kìa ạ. Mẹ, Con đi đồi về à? vâng, con vừa đi rồi này. Mẹ xuống đây lâu chưa? Mẹ xuống được một lúc rồi. Em giúp anh. Ui, anh hái được nhiều quả rừng. Theo đấy nhất. Em ngồi đây đi. Không biết mẹ ở đây à? Xuống đây để làm cái gì? Nãy mình thấy to tiếng. Lại to tiếng với cô ấy. Chiều nay nóng quá em ạ. Vâng. Nãy con nghe thấy mẹ nói chuyện là con nói to tiếng với cô ấy phải không ạ? Có nói gì đâu. Nam, thế mẹ bảo con không nghe à? Có chuyện gì vậy mẹ? Con trả lời gì cả. Nam, mẹ bảo con tiếp tục về thành phố, công việc của con không nghe mẹ à? Con đã nói chuyện rõ ràng với mẹ rồi là con sẽ không trở về thành phố để làm công việc đấy nữa đâu. Mẹ cũng phải kiểu các con. Tại sao là mẹ bảo con không nghe mẹ một tí nào hết vậy? Thế mẹ cũng biết vùng đất đồi đất lương của mình đấy. Mình có đâu nhất thiết phải về thành phố để làm đâu. Bây giờ giới trẻ bây giờ người ta hoàn toàn từ thành phố để về quê lập nghiệp. Chứ sao mình cũng phải nhất nhất mà về thành phố thì mới có lập nghiệp được này. Bây giờ công việc của con rất là ổn định, kiếm ra tiền như vậy. Bây giờ con về nhà con leo đồi leo núi thế này con kiếm ra tiền không? Con vẫn biết là như vậy nhưng mà về quê quê cũng yên bình với con sống ở quê cũng quen rồi. Thế mẹ cũng biết đấy, con cũng còn phải nói đi nói lại bao nhiêu giới trẻ bây giờ người ta từ thành phố về để lập nghiệp mà thôi. Mẹ con mình không nên nói chuyện công việc nữa, mà thời gian này mẹ cũng giao du với một số người, con cũng không thấy hay đâu. Mà con cũng nghe nói là mẹ cũng bán căn nhà thành phố đi rồi, cũng bao nhiêu tiền đấy mẹ. Thế con cứ nói trước cho mẹ biết thế. Mẹ giao du với một số người đấy không tốt đâu, toàn là những chuyện không đâu vào đâu. Mẹ mà vướng vào vòng lao lý pháp luật là cũng không tốt đâu. Con khuyên mẹ như vậy. Mẹ thời gian này mẹ thay đổi nhiều quá. Nam, con hôn láo từ lúc nào đấy? Con biết mẹ bán nhà ở dưới thành phố à? Con biết mẹ giao du với người không tốt à? Sao con hôn láo từ lúc nào vậy? Mẹ hơi bực con rồi đấy. Nam, sao con lại đối xử với mẹ như vậy? Không gì mẹ cũng nuôi con từ bé đến lớn. Mẹ cũng cho con ăn học đến nơi đến chốn. Cũng được ăn học đàng hoàng. Sao con lại đối xử với mẹ như vậy? Con không bao giờ quên ơn mẹ nuôi dạy con, nhưng mà thời gian này con thấy mẹ quá là thay đổi nhiều. Con để ý một thời gian nay mẹ có giao du với một số người, có thật sự rằng là những người đấy không tốt đẹp gì cả, mà mẹ cũng đã, con biết chính xác là mẹ cũng đã bán căn nhà dưới thành phố, và số tiền bán căn nhà đấy thì mẹ cũng đã ừ, chơi bời hết rồi. Mẹ nên suy nghĩ lại xem là thế nào. Con là phận con, nhưng mà con vẫn phải khuyên mẹ như vậy. Nó thật sự rằng là có mỗi hai mẹ con mình nuôi nấng nhau, mẹ nuôi con khôn lớn được từng này thì mẹ cũng phải hiểu chứ. Vậy con nghe ai nói? Mẹ nhà cửa mẹ có bán đâu. Bây giờ mẹ có chơi bời cái gì đâu mà con lại suy nghĩ như thế nào mà con nghe hàng xóm nói như vậy. Con thì bây giờ chưa có bằng chứng chính xác, nhưng mà chắc chắn sẽ không bao giờ người ta nói điêu hoa về gia đình mình, về mẹ như vậy đâu. Đấy, con cứ nghe người ngoài nói như vậy. Bây giờ con thì đi làm ở xa,
Con biết thế nào, bây giờ về người ta bơm cho một hai câu về con lại chì chiết mẹ như thế này là không được. Bởi vì nhà cửa mẹ không bao giờ mẹ bán. Con lớn rồi con phải biết suy nghĩ chứ. Sao cứ nghe người ngoài nói là như thế nào. Mẹ không thích thế đâu con ạ. Mẹ không cần phải nói như vậy đâu. Rồi đến lúc mọi chuyện vỡ lở ra rồi thì mẹ mới biết là đồng tiền với lại nhà cửa nó quan trọng như thế nào, tình máu mủ nó quan trọng như thế nào. Nếu mà con thời gian là con không suy nghĩ nhiều đâu, con đâu có phải về đây để sinh sống cùng cô ấy. Không thì con cũng lên thành phố để làm ăn rồi. Mẹ nuôi con ăn học, có cái bằng học tử tế. Nhưng mà thời gian này thực sự là con cũng rất là chán. Con suy nghĩ rất là nhiều. Nên mẹ không cần phải nói nhiều đây. Đấy, để sau này mọi chuyện mà vỡ lở ra rồi thì mẹ khác bước. Còn mẹ phải suy nghĩ xem thời gian này mẹ làm cái gì, nên đúng hay sai. Nam, thế mẹ đã làm cái gì sai mà con lại chì chiết mẹ như vậy? Đấy, con cũng lớn rồi. Bây giờ con muốn làm gì thì làm, mẹ không cần biết nữa. Bây giờ con tự lo lấy. Mẹ nói ra thì con bảo là thế này thế kia. Bây giờ mẹ không nói nữa, kệ con khác tự lo cuộc sống của con đấy. Nếu vậy thì mẹ phải suy nghĩ lại xem thời gian vừa rồi mẹ đã làm những gì. Mẹ không làm gì sai, mẹ không sợ. Đấy, con lớn rồi, con bây giờ con phải biết lấy nhá. Bây giờ mẹ không bao giờ mẹ nói chuyện với con nữa. Mẹ kệ con muốn làm thế nào thì làm nhá. Mẹ không biết. Đấy, con tự lo lấy. Bây giờ mẹ đi về đây. Cô đừng cứng hạng. Cô đừng nói trách Nam nhá. Để anh Nam nói hơi nặng lời với cô đừng có nghĩ nhiều ạ. Đấy, cô xem, cháu xem. Cô nuôi nó ăn học như thế này. Đến ngày hôm nay mà nó đối xử với cô như vậy. Cô nói lời nói lúc mình đang tức giận thì cô đừng có suy nghĩ nhá. Đấy, cô hơi bực mình ấy. Anh Nam anh sẽ nghĩ lại ạ. Đấy, cô Con bực chẳng hơi. nói lời gì với mẹ đâu, nhưng mà mẹ cứ suy nghĩ lại xem Thôi anh thời gian này mẹ bớt nói một chút ạ. Thôi cô cũng bình tĩnh ạ. Thôi, bây giờ mẹ nói như vậy rồi, con lớn đầu rồi đấy. Con được ăn học, con tự suy nghĩ lấy nhá. Mẹ không cần nói nhiều với con đâu. Cô đi về đây. Dạ vâng ạ. Anh Nam, anh và cô có chuyện gì vậy? Sao lúc nãy anh và cô to tiếng với nhau? Thì vì mẹ cũng là người sinh ra anh, làm như anh khôn lớn thành người. đấy, em cũng biết thời gian này. Anh đã quên cái được cái chuyện với em này, về mẹ. Thời gian này mẹ có giao du với một số người không được tốt cho lắm. Nhưng mà anh tìm hiểu kỹ chưa? Anh chắc chắn là khoảng 80% là như vậy. Bởi vì mẹ đã bán căn nhà trên thành phố rồi. Và số tiền là bán căn nhà đó ấy, thì mẹ cũng đã tiêu xài. Và cái tiêu xài thì anh không nói, nhưng mà mẹ cũng đã chơi bời thứ gì đó vi phạm pháp luật rồi. Nhưng mà anh nói thì mẹ vẫn cứ cố chấp. Nhưng mà em nhìn cô như vậy, em không nghĩ là cô là người như vậy đâu anh ạ. Em nghĩ đây là sự hiểu lầm đâu. Không có sự hiểu lầm nào ở đây cả. Bởi vì chắc chắn là mẹ thấy là như vậy rồi. Anh Nam, nếu thực sự cô đã thay đổi như vậy thì em và anh phải làm gì để giúp cô quay lại con người như ngày trước ạ? Anh cũng không biết được nữa. Thực sự rằng là mẹ em đã thay đổi quá nhiều rồi em ạ. Em không nghĩ cô đã thay đổi như vậy. Tại vì em nhìn thấy cô cũng không phải giống những người dễ thay đổi anh ạ. Anh chỉ sợ rằng là mẹ càng ngày càng lún sâu vào thôi.
Vậy anh nên thường xuyên khuyên cô nhé. Bây giờ anh còn nói thì mẹ không có đâu có nhận là mình sai đâu. Anh Nam này, hay là anh nói chuyện về ở với cô đi. Em nghĩ hai mẹ con ở với nhau thì sẽ dễ nói chuyện hơn. Đấy, lúc nãy em cũng nhìn thấy rồi đấy. Mẹ thật sự rằng là không nghe anh đâu. Thật sự là không, bây giờ mẹ không chấp nhận anh rồi. Người mẹ nào mà chả thương con hả anh? Khi tức giận thì những lời nói ra thì thực sự là cũng rất là khó nghe đấy. Nhưng mà đó là những lời nói tức giận thôi. Còn người mẹ nào mà chẳng yêu thương con mình. Anh biết như vậy, nhưng mà hôm trước ấy, anh có về qua nhà thì mẹ đã chửi anh một trận rồi. Và mẹ này thật sự rằng là không nghe những lời anh khuyên, không nghe những gì anh giải thích về những cái mình đã làm sao. Em nghĩ là hai mẹ con cứ ngày một ngày hai cứ bình tĩnh lại và nói chuyện với nhau một cách rõ ràng. Lời nói em khi tức giận ấy anh thì cũng rất là khó nghe Anh biết vậy. Thôi, anh cảm ơn em ấy. mà không có gì đâu ạ. Cảm ơn em đã cho anh những lời khuyên như vậy. Vâng, Để lát nữa anh về qua nhà xem. Đi đâu mẹ ngồi giận nữa lại nghe những lời anh giải thích về những chuyện mẹ đã làm sai, làm vi phạm pháp luật. ừ. Mà thôi, sáng nay em đi làm gì vậy? Dạ, sáng nay em đi hái rau muống anh ạ. Mai ra chợ bán à? Vâng, em bán rau muống. Bán được hết rau muống không? Dạ em bán được hết anh ạ. Ừ, hôm nay em bán rau và chủ đấy bảo là rau nhà chồng ngon Thế là à? bà mua hết. Vâng ạ. Còn cái rau muống già ấy, em lấy cho mấy con lợn chuồng không? Có em hái cho lợn, lợn thích ăn rau muống lắm ạ. Anh cũng để hái được một cái bụi quả ở trên rừng ấy. Quả đấy gọi là quả dâu da. Tiếng tiếng phổ thông, tiếng mình gọi là quả dâu da. Vâng, Không biết là ở nơi khác người ta gọi là quả tên gì. em nghĩ là ở nơi khác có nơi họ gọi bằng quả nho rừng. Không biết có phải không, nhưng mà ở chỗ mình là quả dâu da. Đoán vậy. Không nào. Có khả năng là lúc nào em được rảnh em mang ra chợ bán giúp anh. Vâng. Em ghé qua nhà thì em nói chuyện với mẹ rồi mẹ là nhưng mà phải chờ mẹ nguôi giận đã. Còn bây giờ cũng chiều, chiều bây giờ mang ra chợ bán thì tối quá. Lẽ để mai em đi bán sớm nhé. Anh nghĩ là mẹ không phải là chờ mẹ nguôi giận mà ý chí của bà bây giờ thay đổi quá là nhiều rồi. Anh chẳng biết đường nào một lần nữa. Tôi cứ để anh về qua nhà xem nói chuyện với mẹ xem cái đầu mẹ lại nghe. Tôi cứ đi xem một quả đi. Khá nặng đấy. Wow, thì ngon quá nhỉ. Cây còn nhiều lắm. Nhưng mà Hôm nay anh mang cái gì bé thôi. thì bé. Ừ. Thôi để lần sau mình đi hái. Này em ăn tưởng cũng ngon lắm. Thì đẹp quá nhỉ. Ngọt đấy. Mai em mang ra chợ bán giúp anh nhé. Dạ, anh sẽ để đây. Anh cứ lo công việc của gia đình ấy. Về nhà nhà nhận đi. Còn tôi ra thì em mang ra chợ bán. Thì mấy giúp anh nhé. Đây này, quả to. Wow, con này có 4 múi. Rồi. Anh lúc anh đi hái anh ăn nhiều rồi. Vâng. Dạ, bây giờ cất vào nhà đi, để mai em mang ra chợ bán sớm. Quả rừng thế này cũng dễ bán thôi. Rồi cất. Vâng. Xong là làm cơm để ăn thôi nhỉ. Anh cảm ơn. Ây da. Bây giờ em nấu bếp lại nhé.
Mẹ anh ngắm nước giúp em đi chạy chăn con gà đã. Em ngồi vào đây em nấu cơm. Vâng.